Là một người làm kỹ thuật hay đơn giản là thích vọc vạch máy tính, việc sở hữu một chiếc USB cứu hộ là điều bắt buộc. Hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo USB NHV Boot, bộ công cụ cứu hộ cực kỳ mượt mà, hỗ trợ tốt từ máy đời cũ đến các dòng máy Gen 13, 14 mới nhất hiện nay. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Chúng ta bắt đầu ngay nhé! Xin chào, rất vui được đồng hành cùng các bạn. Phần 1. Chuẩn bị. Để thực hiện, anh em chuẩn bị cho mình một chiếc USB từ 8GB trở lên, nhưng mình khuyên là 16GB trở lên. Các bạn cố gắng xem hết video vì mình sẽ giải thích lý do vì sao ở phần cuối video nhé. Và thêm một lưu ý là dữ liệu trong USB sẽ bị xóa sạch nên anh em hãy sao lưu trước nhé. Phần 2. Các bước thực hiện. Bước 1. Tải và giải nén. Các bạn chỉ nên tải bộ cài NHV Boot từ trang chủ chính thức. Mình có để đường link trong phần mô tả. Sau khi tải về, các bạn hãy giải nén. Bước 2. Kết nối USB và mở Rufus. Sau khi bung bộ cài đặt, các bạn sẽ thấy một file ISO và thư mục công cụ. Vào thư mục công cụ sẽ thấy file Rufus. Rufus chính là phần mềm tạo USB boot thông qua file ISO. Đầu tiên, anh em cắm USB vào máy và mở Rufus lên. Ở mục Device, hãy chọn đúng tên USB của mình. Bước 3. Chọn file ISO. Nhấn Select và chọn đến file ISO. Ở đây có một lưu ý nhỏ. Nếu anh em dùng cho các máy đời mới, hãy chọn chuẩn GPT UEFI. Nếu muốn tương thích cho cả các máy đời cũ, anh em có thể chọn MBR. Mình thường chọn MBR để có thể vọc được trên mọi dòng máy. Bước 4. Tiến hành tạo USB boot. Bấm Start, xác nhận cảnh báo xóa dữ liệu và chờ khoảng 5 đến 10 phút tùy vào tốc độ USB của anh em nhé. Sau khi tiến trình tạo USB boot hoàn tất, các bạn khởi động lại máy. Phần 3. Test thành quả. Vào Boot Menu, thường là F11 hoặc F12 tùy hãng, và chọn USB Device. Như anh em thấy, giao diện WinPE của NHV Boot hiện lên cực kỳ chuyên nghiệp và đầy đủ đồ chơi để cứu hộ dữ liệu, phân chia ổ đĩa hay phá mật khẩu Windows. Tới đây thì phần tạo USB boot xem như đã xong. Nhưng nếu các bạn muốn chứa luôn file cài đặt Windows lên cùng một USB thì chúng ta qua tiếp phần sau. Phần 4. Chia USB boot thành 2 ổ đĩa logic. Và đây cũng là lời giải thích lý do tại sao các bạn nên chuẩn bị USB có dung lượng 16GB trở lên. Trên desktop, bấm đúp vào icon Partition Wizard. Nếu máy của bạn chỉ có một ổ đĩa thì disk 2 chính là USB boot. Bấm phải vào ổ đó, chọn Move Resize. Ở mục Partition Size, gõ vào 4GB và bấm OK. Đây là dung lượng của ổ đĩa 1, đủ để chứa phần boot, còn dư bao nhiêu thì dành hết cho ổ đĩa 2 để chứa các bộ cài đặt. Xong các bạn lại bấm phải vào vùng đĩa trống thứ hai, chọn Create, chọn Yes, chọn OK. Tiếp đến bấm Apply ở dưới bên trái để ứng dụng bắt đầu thực hiện chia đĩa. Sau khi hoàn tất, các bạn hãy mở file Explore. Sẽ thấy USB boot của bạn bây giờ được chia thành 2 ổ đĩa. Một ổ để boot và một ổ trống để chứa các bộ cài đặt. Nhiệm vụ của các bạn bây giờ là copy các bộ cài đặt vào ổ trống này. Vậy là xong. Chúc các bạn thành công. Nếu thấy video hữu ích, đừng quên like, subscribe và ghé thăm thíchvọc-vạch.io.vn để xem thêm nhiều bài viết khác. Xin tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.